เลี้ยงได้ให้ไก่กินยำตัวก้าวตัวนี้จะตัวจันโตเจนเมาไก่จังไก่ตัวที่เจนเอโตโตแต่ละทุกเนี่ยบ่ครับ máu cần chân ai cái chân sơn ở đây cần sơn gần ấy
bưng cantik. lên hai đi lượng lên chậm tí bàn chậm tí chết lên mà lên tí